vô ngã theo thầy thì nó vô ngã thì tất cả mọi cái là mình biết là vô ngã là không phải của mình, không phải cả mạng này. Giờ anh nói là của mình là có cả, đúng không? đúng rồi. Thì mình nói là cái thân này tôi không già nữa, nhưng mà hắn cũng tự hết già, tự hết chết. Nếu mà của mình á thì mình nói đừng có chết nữa. Xin chào cô chú anh chị và các bạn đến với kênh của con. Chúc cô chú anh chị và các bạn một ngày nhiều niềm vui, hạnh phúc và an lạc. Hôm nay con có xem một clip rất là hay và con muốn chia sẻ clip này đến với cô chú anh chị và các bạn cùng xem với con nhé. Thì đối với mình cũng không có ngại ngùng, không có lo phải như thế này nữa, mà mình cũng nói với họ là mình người tu, có tu hành thì quay hay không thì đối với con thì như nhau à. Nhưng mà để sao mà mình thấy cái niềm vui, được cái hạnh phúc đó, thì mình thế nào được hết. Nay đây chẳng hạn như mình phạm tội lỗi gì hay là cái gì mình mới sợ người ta quay chụp hình chứ giờ không có cái gì đâu. Tất nhiên mình không lừa dối ai cả. Kể cả thì cũng rất tự có anh biết là người tu hành này để dù mình đừng có ra đời nữa. Ở tù miễn thì cho tôi chết ấy, để tạo cái niềm tin cho bản thân với mọi người đấy là được. Nói theo học theo kinh đời này mà cũng vô thường mà cũng không vô thường, chứ không phải là cái gì cũng vô thường cả, cái gì cũng có, không phải là tất cả mọi cái đều vô thường cả. Như mọi người thấy hư không này đâu có hay gì đâu, nó phải cũng thường hằng thường còn. Cho nên tất cả thế gian đây là cái này là vô thường cả, không phải có cái thường có cái vô thường. Nhưng mà để mình tu hành để mình đạt từ cái vô thường để trở thành cái không vô thường, để mình bất tử thì mình tu hành theo lời Phật thì không có khổ nữa. Già thường chết là đã có. Thế bây giờ khi mà con anh cho hỏi như thế thì con đã chứng kiến thấy là tất cả mọi người rồi đi đến già chết, không có ai không phải cả, đó là vô thường. Thực tế con được già chết và già chết thấy mọi người như thế là đã mình thấy cái đó là sự vô thường của cuộc đời rồi. Thì mình biết cái đó, nhưng mà có những cái không phải vô thường thì mình cần nỗ lực tu hành theo Phật thì nó không vô thường đó. Nhưng mà tất cả mọi cái là có cả vô thường và cả không vô thường ở trong đấy, cho mình cũng không khẳng định đó là tất cả mọi cái là đều vô thường. Già khổ thì ở đời thì Đức Phật khẳng định có 8 cái khổ: anh già bệnh chết, cầu oán ái tặc, hồi khổ, ái biệt ly khổ, cầu bất đắc khổ, ngủ ấm sĩ thành khổ. 8 cái đó thì đã hiển nhiên rồi. Có cái sanh, sự già, sự chết đều là khổ thì mình đã thấy đó. Nó là chân lý. Chân lý không có ai thay đổi được, thì đó là như thế là không bất kỳ bất kỳ, đó là nội khổ. Sự khổ ở đó thì mình đã thấy chết, bệnh, mọi người thấy bệnh là khổ. Ở đời mà thấy làm ăn mà thất bại hay kiếm hay là cái gì đó đều khổ. Chẳng hạn như yêu đương ai đó mà thì người ta bỏ mình để cái gì khổ, đúng không? Có thực tế đó ở đời mình thấy nghiệm ra như thế là biết được có sự khổ chứ không phải là không có. Tại vì mình nói là mình thấy ở nhà mọi người có người thành đạt hạnh phúc, nhưng mà rồi đến khi nó cũng không chống được già chết, cũng rồi già rồi mình chết cũng đều khổ. Không bắt hỏi ai nói là tôi sinh ra không bị bệnh, nhưng mà sống lâu rồi đến đó lại còn già chết, chắc chắn đó là cái sự hiển nhiên không ai chống được. Thì thấy có sự khổ, có sự khổ thì trên này đó thì nói là tôi sống bất tử không có. Nhưng mà ai nói vì già mà không khổ thì cái người đó vì gì á. Tất cả người già đều khổ, không làm được nữa, nằm viện chờ con cái cho ăn uống rồi mà nói không khổ thì không có. Thế là già là khổ, bệnh nằm đó khổ. Rồi không còn vui nữa, nhưng mà trong cái cuộc vui đó là nó ngắn ngủi, nó không lâu bền. Chẳng hạn như vui hôm nay mai lại chia ly. Nên là đó là có sự khổ ở đó thì vô thường khổ, có sự vô thường có sự khổ, đó là chắc chắn là ở đời là khổ. Khổ này thành kể cả mình hoài đi thân thể này, hoài đi mình thấy khổ, chết khổ, chết đau đớn khổ, người thân biệt ly, yêu đương
hay là ái vì chiến tranh chết hay là cái gì người thương bỏ đi khổ. ái biệt ly khổ. Kẻ thù gặp nhau, mình đang như thế này thì đừng gặp kẻ thù tới. Hắn sợ lo sợ họ đánh đập họ chém giết hay họ cướp bóc của mình, khổ kẻ thù của mình đó tới là hại mình, cái là mình sợ chết là mình khổ thôi. Mình cầu làm việc những cái gì mà mình cầu hay cái gì thì cầu mình thành được cái này cái kia mà không thành khổ, đúng không? Rất muốn mình mong rằng làm được cái này hay chưa, giống như tu để thành cái này hay thành cái kia, hay là mình làm ăn để đạt cái này đạt cái kia, hay được tích tập học về, hay là sức so quyền đời mà thất bại cái khổ, nguyện cầu được cái này cái kia mà mình chẳng hạn như là ước nguyện để trở thành một tổ giếng mà mình không được có thành khổ, tất cả đều do tham ái gây ra cả, tham sân si gây đó có cái khổ. Vô ngã thì tất cả mọi cái là mình biết là vô ngã là không phải của mình, không phải ngã mạn này. Giờ anh nói là của mình là có ngã đúng không? Đúng rồi. Thì mình nói là cái thân này tôi không già nữa, nhưng mà hắn cũng tự hết già, tự hết chết. Nếu mà của mình á thì mình nói đừng có chết nữa, đừng có bệnh nữa, nhưng mà hắn là không phải của mình nên là mình nói không được, mình điều chỉnh không được. Cái này là của người, của cái quy luật vô thường nó như thế, mình không điều chỉnh được là không phải của mình, điều chỉnh không phải vô thường của mình nữa. Nó là do lục căn lục trần đấy, do cái là không thuộc về của mình là thành vô ngã, mình không điều chỉnh được cái hành vi này. Vâng. Giờ anh mà nói là cái thân này là của tôi là vô thường thì mình nói đừng có già nữa, đừng có chết nữa, nhưng mà hắn vẫn già chết thì không phải theo mình thì đó là vô ngã, đúng không? Nếu mà một người nào đó tôi không bệnh, không già chết, không sanh ra nữa thì mình phải tu tập, thì khi đó là khi mà mình tu tập vượt qua cái ngã thì nó thành vô ngã. Vô ngã là không phải sanh già chết, thì khi đó nó không vô ngã ở trong hết, nó vô ngã. Cái ngã này từ tham sân sinh ra, tham sân si sinh ra ngã này. Nếu mà hết tham sân si thì nó không vô ngã, không tham nữa. Chẳng hạn như giờ cái ngã mạn này là nói tôi hơn, tôi thua, hoặc là tôi bằng, hay là ngã mạn tăng tục mạn, hay là ngã mạn tôi như thế này, tôi đẹp, người kia xấu, yêu ghét, giận hờn, tất cả tham sân si đấy sinh ra ngã mạn này. Ngã này cho chấp thủ tôi là chấp thân, thì khi đó nếu mà mình vượt qua cái này thì mình không có ngã nữa, tất cùng nằm ở trong tham sân si cả. Khi các căn này tiếp xúc với lục căn lục trần tiếp xúc với nhau nó mới sinh ra tham sân si. Vâng, đúng rồi. Nếu mà không có cái đây thì nó không có tham sân si. Nếu mà ở đời một người mà không, cho dù lục căn lục trần tiếp xúc mà nó không nổi lên tham sân si thì nó không có cả. Tất cả đều có ái thương ghét, yêu ghét ở trong, rồi dẫn đến tham ái, tham sân hận lẫn nhau, rồi si mê trong, rồi mới thành ra ngã mạn. Cái ngã của mình, ai mà tiêu diệt tham sân si thì ngã mạn cũng tiêu diệt thôi. Nguồn gốc từ vô minh và gây ra. Vô minh là bản chất của nó là tham sân si. Vô minh là không biết cái đấy đúng không ạ? Vâng, là si mê đấy. Không hiểu biết theo đường lối, theo cái gì cả. Đó là vô thường, khổ vô ngã. Nhưng mà để đó là nói lý thuyết là như thế, nhưng mà tự mình chứng được, tự mình xác chứng, hiểu nghiệm được, thấy được rõ như thế, mình làm được đó, thì cả một vấn đề phải đi theo tập học nhiều, vô bỏ xả bỏ cuộc đời, thì khi đó mới thấu triệt được cái đàn đó. Giờ như con nói là con nói theo kinh sách, cái sự hiểu biết của mình đấy, có thực hành mình hiểu biết được, mình nói học qua kinh sách nhưng mà mình thì chưa thực chứng được đó. Mình thì vẫn ở trong cái thường vô thường này, mình vẫn sống, nhưng mà mình vẫn kiên trì mình tập học để khi mình thấy rõ bản chất của vô ngã, hoặc là thấy rõ bản chất của tam bất ân tích, vô thường khổ vô ngã mà thấy được rồi thì mình không có gọi là đạt đến cảnh giới niết bàn giải thoát. Con người tu hành vượt qua khổ, tiêu diệt hết khổ, đạt đến niết bàn, thì khi đó không có sự khổ nữa. Thì ở đó là không nói lên khổ, không có khổ ở đó, đúng không? Nhưng mà nếu mà mình mà chưa vẫn còn tham sân si á, chưa tu thành đến cảnh giới niết bàn thì mình vẫn còn khổ. Nhưng mà khi vượt qua khổ rồi nó không có khổ nữa, không có khái niệm khổ. Mình vượt qua cảnh giới này thì nó đạt cảnh giới kia. Nếu mà mình còn khổ á, nhưng mà mình thấy diệt qua khổ thì nó không có khổ nữa, thì đó là có cả không khổ và có cả khổ, đúng không? Chứ không phải là nói là khổ hoàn toàn. Nếu mà một A-la-hán mà nói là tôi còn khổ thì không phải. A-la-hán thì hết khổ rồi, diệt khổ rồi. A-la-hán là
tâm là không có tham sân si nữa. Vâng. Lộng đã tận, gọi là phạm hạnh đã thành, công các hiện thần làm đã đạt xong, không trở lại trạng thái này nữa. A la hán là không có tham sân si nữa, gọi là lậu tận. Video của con đến đây cũng là hết rồi. Cô chú anh chị và các bạn thấy hay thì nhớ like và đăng ký ủng hộ con để con có động lực ra video mới hay hơn. Cảm ơn cô chú anh chị và các bạn rất là nhiều. Chúc cô chú anh chị và các bạn một ngày nhiều niềm vui, hạnh phúc và an lạc. Hẹn gặp lại cô chú anh chị và các bạn ở video tiếp theo.